Quý khách muốn mua hạt giống xin vui lòng liên hệ số điện thoại ở trên màn hình. Em nhận gửi ở cả miền Nam và miền Bắc trong vòng khoảng 2 đến 3 ngày, đồng thời gửi quốc tế. Dạ, xin chào quý bà con ạ. Hiện tại thì em đang có mặt tại vườn ớt sừng xanh của công ty hạt giống Number One. Mọi người cũng có thể thấy đó là đặc tính của nó là trái dài, cây khỏe, xòe tán rộng, trái thì to dài. Đây, mọi người có thể thấy to bằng cây bút sáng đó. Trái to dài, màu xanh bóng và trái cực kỳ cứng ạ. Trái cứng. Cây thì là dạng cao và xòe tán rộng ạ. Vườn này thì trồng được 65 ngày rồi ạ. Và địa chỉ của vườn thì đang ở Tân Hội, Đức Trọng. Và cho mọi người so sánh thử là giống ớt sừng xanh của bên công ty em là so với giống nồi trứng ạ. Trái rất là to luôn. Đồng tính của giống thì thịt quả dài, trái to dài và thịt quả rất là dài ạ. Thì đối với giống ớt sừng xanh của bên công ty em thì vì là đặc tính của trái là trái đã thuộc dạng to và dài rồi, nên là đối với giống, em chào bạn Mai, chào bạn Hồng nhé. Nên là đối với giống này thì vợ em khuyến cáo là mình nên giảm hàm lượng đạm và tăng hàm lượng kali để giúp trái cứng và tăng hàm lượng kali và canxi ạ. Và nếu như mà bà con nào mà ở khu Tân Hội mà mình muốn tham quan đánh giá trực tiếp giống thì có thể liên hệ qua bên em, qua bên công ty, thì bên công ty sẽ sắp xếp cho mình đi đánh giá giống trực tiếp. Hoặc là nếu như mà bà con mình có nhu cầu muốn đặt giống hoặc là còn thắc mắc về kỹ thuật trồng cũng có thể liên hệ với bên em. Trái vào tiền rồi. Thì sau đây thì em sẽ quay tổng quan giống của bên công ty em và so sánh với lại giống của bên đồi trứng ạ. Thì mọi người có thể thấy bên tay phải của em đây, bên này là giống ớt sừng của bên công ty em và bên này là giống bên đồi trứng ấy. Thì mọi người có thể thấy được là cái độ vươn khỏe là bên phải là giống bên công ty thì vươn khỏe và xề tán rộng, cực kỳ rộng luôn ạ. To dạ đúng rồi. Trái thì to, dài và màu xanh bóng, xanh nhạt và hơi bóng. Đi kỹ thuật làm sao? Thì như mình đã nói là đối với giống này thì kỹ thuật là giống đã có trái to sẵn rồi ấy, nên là mình có thể giảm hàm lượng đạm giúp mình ạ, và đi mặn canxi và kali lên để giúp trái cứng và cây khỏe hơn ạ. Cây trồng được 65 ngày rồi nhé cả nhà. Xin chào bạn Thị Nguyễn nhé. Anh Mai bạn giống xong. Dạ thì có gì bạn để lại số điện thoại cho mình, thì có gì mình sẽ gọi điện để tư vấn trực tiếp cho mình nhé bạn. Trái rất là to luôn cả nhà. To, dài. Dạ, ok, ruộng hạt giống nha. Ruộng chín chưa ạ? Mình muốn năm. Dạ hiện tại thì ruộng vẫn chưa có trái chín ạ, nhưng mà mình của bạn có thể dắt bạn đi tham quan được rồi là nếu như mà trái rất là dài nha cả nhà. Trái to dài, cứng thì quả rất là dài luôn ạ. Mưa.
Dạ, vậy thì mình cũng xin nhắc lại luôn là nếu như mà bà con ở khu vực Tân Hội, Đức Trọng mà có nhu cầu muốn tham quan để đánh giá trực tiếp thì có thể liên hệ với bên công ty qua số điện thoại em để ở trên rồi á. Thì mọi người có thể liên hệ với bên công ty để bên công ty sắp xếp cho mình tham quan nhé mọi người. Hoặc là nếu như mà bà con mình có nhu cầu là muốn trồng giống này và còn thắc mắc về kỹ thuật trồng thì cũng có thể là liên hệ với bên em, thì bên em sẽ hỗ trợ để tư vấn kỹ thuật hoặc là tư vấn để giúp bà con mình đặt giống luôn ạ. Dạ vậy rồi thì em cũng xin kết thúc live tại đây luôn ạ. Thì em sẽ hẹn gặp lại bà con mình trong buổi live sắp tới. Thì chúc bà con có một ngày làm việc hiệu quả và một vụ mùa bội thu. Em xin phép chào cả nhà mình ạ.